Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với livestream hàng tuần của IEMC ha. Tại vì gần đây thì IEMC nhận khá là nhiều câu hỏi của các bạn liên quan đến các khóa free course, không chỉ bang Victoria, các bang khác, ví dụ như là South Australia, New South Wales hoặc là Tasmania hoặc là Queensland as well. Thì hôm nay IEMC có mời được đại diện trường SCEI. Thì hiện tại SCEI đang có campus ở Victoria, Melbourne và South Australia, Adelaide campus as well. Thì hôm nay Lilian sẽ giải đáp cho các bạn một số các câu hỏi. Thì thay mặt cho IEMC thì hôm nay thì team cảm ơn rất là nhiều vì Lilian đã đến tham dự với lại livestream với IEMC. Hello Lilian. Welcome to the live stream with IEMC. So on behalf of IEMC, thank you very much for your participation today. No problem. Thank you. Pleasure. Yeah. Okay. Hello, I'm Lilian from Southern Cross Education Institute. Nice to meet you tonight. Yeah. So firstly, Leon will introduce to you about the free courses and the condition for application. Then we will answer some of your question in case we have not answer all of your question because of the time. So our team will arrange a reply to you as soon as possible. Yeah. So hôm nay thì mình sẽ đầu tiên thì Lilian sẽ giới thiệu cho các bạn về các khóa free course ngày hôm nay và điều kiện để mà tham gia vào các khóa này là như thế nào đối với bang Victoria và đối với bang South Australia as well. Thì sau đó thì team cùng với Lilian của SCEI sẽ trả lời một số câu hỏi của các bạn, và trong trường hợp mà chúng tôi không có trả lời hết những câu hỏi đó thì là team sẽ trả lời cho các bạn sớm nhất có thể nha. Thì Lilian, could you please present your presentations for the audience to follow? Yeah, sure. Yeah. Yeah, everyone can see my screen, the slide. Yeah, all good. Okay. So tonight, so I'm going to talk something about our ICEI government funding courses. So government funding courses, it means like the students can study the course from our school, and then the government will pay for the fees and the work placement fee and other fees. Yeah. Okay. Can I translate for those of you who are watching the live stream? Yeah. Okay, so SCEI sẽ có những cái chương trình dành cho các bạn bao gồm cả Victoria và Adelaide ha. Thì hiện tại thì sẽ có chương trình là Skill First Program. Bên cạnh đó thì cũng sẽ có Upskilling và Job Trainer Program. Còn về Adelaide thì sẽ có Work Ready, tức là Job Trainer Program. Còn về chi tiết của những cái này như thế nào thì Lilian sẽ giới thiệu cho các bạn vào cái slide tiếp theo nha. Yep, thank you Lilian, please continue. So as I think she mentioned, we have two campuses. One is in Victoria, Melbourne, and another one is in Adelaide. So so we have like different courses available in Melbourne and Adelaide, eligible for government funding. And the criteria for the government funding for different states, that's different as well. So next we will talk about Melbourne first, and then we go for Adelaide. Yeah, sure. Yes. Would you like to translate or? Yep. So just go ahead with that. So I translate for this. Yeah. Okay. So in Victoria, the program name is Skill First Program. So the Skill First Program has two streams. One is upskilling, the other one is job trainer. So upskilling, it is for the students who hasn't, have a higher education and they want to study for the course. For example, if they completed year 12 and then they want to study Cert 3 or Cert 4 or diploma, and then they are eligible for upskilling. The government will pay for the tuition fee and the work placement fee. And the other one is job trainer. Job trainer is for someone who has higher education, but
at the same time, they don't have a job at the moment, or they have a concession card, and then they will be eligible for job trainer. So let's take example. Yeah, for example, the student has already completed bachelor study, but they want to study the 3 course. Yeah, and normally the student is not eligible for upskilling because they have already have a higher education. But the government just give job trainer for this year because of COVID. So this is for the student who has higher education. They want to, for example, bachelor, and then they want to study C3. It is okay, but they have to satisfy some, the criteria. So either the student has a concession card, or the student declared they don't have a work at the moment. Yeah, they can fulfill one of the criteria, and then we can give the job trainer to the student, so the student can enroll to the study without paying any fees by themselves. Yeah, so it's easier for the student at the moment, so they have more option for them. That's right. Yeah. But in Victoria, the student must be citizenship, like to be eligible for skill first training. The student must be Australian citizen, or Australian permanent resident, or a New Zealand citizen. Yeah. Okay, so thank you, Lilian. I will translate for those of you who are watching the live stream nhé. Như là Lilian vừa mới giải thích cho các bạn ha, thì hiện tại đối với bang Victoria thì các bạn sẽ có cái chương trình là Skill First, ngoài ra có Upskilling Exemption và cái Job Trainer Program. Thì đối với chương trình Skill First thì nếu như bạn dưới 20 tuổi và bạn dưới bạn 20 tuổi và cũng là dưới cái chương trình mà Job Trainer á, thì bạn có thể apply cả cái Skill First cũng được luôn ha. Còn nếu như mà bạn trên 20 tuổi trở lên thì chỉ apply cho Skill First với cao hơn cái bậc mà bạn đã học. Lấy ví dụ cho các bạn dễ hiểu, ví dụ như bạn đã hoàn thành xong Cert 2 rồi, Cert 3 rồi, thì nếu học Cert 2 thì các bạn chỉ học được những khóa từ Cert 3, Cert 4, Deep trở lên thôi. Còn nếu như các bạn học từ Cert 3 đã hoàn thành xong rồi thì bây giờ các bạn chỉ được đăng ký những khóa từ Cert 4, Deep hoặc là Advanced Deep thôi. Còn đối với chương trình Job Trainer Program á, thì các bạn không có đề cập là các bạn sẽ phải giữ một cái certificate trước đó, có nghĩa là bạn có cũng được hoặc là không có cũng được, nhưng các bạn phải có điều kiện đi kèm, đó là các bạn phải có những cái thẻ. Thì một trong những cái thẻ đó ví dụ như là Healthcare Card nè, hoặc là Pensioner Concession Card nè, hoặc là Veteran Gold Card nè, hoặc là thay vì các bạn không có những cái thẻ đó, tại vì mình biết là các bạn có khá là nhiều bạn là chưa có đủ điều kiện cho cái thẻ concession, thì các bạn sẽ phải make sure là các bạn sẽ phải unemployed, tức là thất nghiệp tại cái thời điểm đó, thì trường sẽ cho các bạn đăng ký theo cái chương trình Job Trainer ha. Chương trình này thì các bạn đủ tiêu chuẩn như mình nói. Ngoài cái việc là về tuổi thì cái thứ hai là đối với bang Victoria hơi khó hơn so với các bang khác, là các bạn phải là Australian citizen hoặc là New Zealand citizen, hoặc là các bạn đang giữ một cái PR, ví dụ như partner visa cũng được nè, hoặc là các bạn đang giữ 190, 189, những cái cái visa nào mà liên quan đến permanent resident á, thì các bạn sẽ được apply cho cái chương trình này ha. Yep. Thank you, Lillian. Please go ahead. Yep. Okay. So we just talk about one example to let you more understand about Skill First program. Let's say a student has already study a course, for example, C3 in hairdressing in one school. Okay, with upskilling, not job trainer. Okay, upskilling, for example. And the student wants to study another C3, for example, in pathology collection. Whether students can study pathology collection at the same time when they study hairdressing? Yeah, the answer actually it is yes, because the student is studying hairdressing, but student hasn't finished the study yet. It means that the student doesn't have the 3 qualification. So the student is still eligible for upskilling. So the student can study the 3 in pathology collection at another school.
Yeah, if the student has already completed the surgery in hairdressing, and then the student cannot take another surgery because the student in her lifetime, the government only support them to complete one surgery level course, but they can enroll two at the same time. But even when the student finished one already, they are not eligible for another one. Yeah. Yeah. It's a little bit Okay. complicated. Yeah. Như vừa rồi Lilian cũng có giải thích cho các bạn ha, nếu như mà các bạn trước đây đã học một cái khóa gì đó, ví dụ như là khóa tóc đi chẳng hạn, nhưng mà các bạn chưa có hoàn thành, vậy thì chưa hoàn thành có nghĩa là các bạn chưa có cầm cái bằng đó trong tay, thì nếu như các bạn chưa có cầm bằng đó trong tay thì các bạn vẫn đủ điều kiện để tham gia một cái khóa sau này, ví dụ như là khóa lấy mẫu pathology collection ha. Thì tại vì cái khóa pathology đó cũng là khóa cert 3. Theo như nguyên tắc thì ví dụ như các bạn đã hoàn thành xong cái bằng của hairdressing rồi á, thì các bạn sẽ không được đăng ký cert 3 nữa, trừ khi các bạn tham gia vào chương trình job trainer. Nhưng nếu như các bạn chưa có hoàn thành đó học nhưng mà các bạn chưa lấy bằng, vì một lý do gì đó các bạn chưa có cầm được bằng, thì các bạn vẫn đủ điều kiện để tham gia một cái cert 3 tại sau đó nữa ha. Yep, thank you Lillian. Let's go to another slide. Yes. So what program do we have in Melbourne? So we have this program, these courses available for upskilling and job trainer. Some courses that are not, for example, the 3 individual support, aging support, you can see disability community services, and early childhood, pathology collection. Pathology collection is a very popular course at the moment. It is only 32 weeks, and it is high demand jobs in Australia, I would say. So the student is more easier to find a job when they graduate. Surgery pathology collection, and the remedial massage, and this is a very popular course from our school as well. And we have diploma of nursing. So for nursing, it's a little bit different. The government will cover partially of the fees, so the student will pay some other fees by themselves or from vet loan. And all the courses are eligible for upskilling. So for job trainer, they're all eligible except for advanced diploma community sector management and remedial massage. These 2 courses are not eligible for job trainer. Other courses, job trainer and upskilling. Ok. Hiện tại thì trên màn hình Lillian cũng có giới thiệu cho các bạn một số các khóa mà hiện tại SCI đang cung cấp cho các bạn theo cái chương trình Government Funding ha. Thì ví dụ như mình có thể giải thích cho các bạn đó là khóa Individual Support, khóa chăm sóc cá nhân nè, chăm sóc người già, chăm sóc người khuyết tật, hoặc là cái khóa về Community Services. Trước đây thì IEMC cũng có một cái livestream chia sẻ về cái khóa Diploma of Community Services rồi, và cái khóa này cũng có một bạn trước đây đã tham gia rồi á. Thì nếu như các bạn có thắc mắc về cái khóa học này và cái job sau này các bạn ra muốn đi làm liên quan như thế nào thì các bạn có thể theo dõi lại cái livestream đó giúp mình nha. Ngoài ra thì sẽ có thêm cả một cái khóa đó là Advanced của Community Sector Management, nhưng mà khóa này thì hiện tại không có cho cái chương trình Job Trainer, cho nên là chỉ phù hợp đối với những bạn mà học theo cái chương trình Skill First thôi. Thì hy vọng là trong tương lai thì next year thì chúng ta sẽ có cái chương trình này sau ha. Thì nếu lúc đó thì IEMC sẽ tiếp tục cập nhật cho các bạn. Và ngoài ra thì sẽ có thêm những cái khóa ví dụ như là chăm sóc em bé. Thì hiện tại chăm sóc em bé nó sẽ có 2 khóa là cert 3 và Diploma. Thì trước đây thì các bạn đối với bang Victoria thì nó sẽ hơi khác với lại bang Adelaide, nhưng mà hiện tại mình đang nói về Melbourne, Victoria trước nha. Thì khóa này thì nếu như bạn học xong cert 3 thì các bạn học tiếp lên được Diploma một lần nữa. Còn nếu không thì các bạn có thể đi thẳng straight forward vào trong cái khóa Diploma luôn nha. Ngoài ra thì có khóa lấy máu, khóa này hiện tại thì các bạn đang học khá là nhiều nè. Và cái chương trình tiếp theo là khóa Deep của Remedy Master, thì khóa này hiện tại không có eligible cho chương trình Job Trainer, giống như Lillian vừa mới thông báo cho các bạn nha. Ngoài ra thì có Nurse, nhưng mà điều kiện của Nurse thì không có được funding 100%. Thì hiện tại Nurse thì vẫn phải trả một phần phí cho tuition, chứ không có được free 100% như các khóa khác nha. Rồi, thank you Lillian. Please go ahead for the next slide. Yeah, thank you, Chương.
Yes. Yeah, next we're going to talk about Adelaide. So Adelaide, the government funding is named is work ready. So it is similar with Melbourne like job trainer, but it's more flexible. Yeah, so for Adelaide, if the student, for example, they Australian or New Zealand citizen or a permanent Australian resident, or they are holding some visas that leading to a PR. For example, they holding a TR visa and the visa will leading to a PR. They will be eligible for government funding as well. So it's more flexible than Victoria. So Victoria only citizen and PR, but for Adelaide, not only citizen PR, other visas student will have chance to get the government funding. We have a list here. So maybe later on, if you have any questions, you can talk with G and then you can check whether you are eligible. Yes. So no, in Adelaide, don't worry about your qualification. It is okay. Even though you have higher qualification, you can still get the government funding and study. The lower level courses. It is okay. Yeah, very flexible. Mm-hmm. Yeah, so it's easier for the student come from Adelaide, so Melbourne a little bit complicated. Strict, yeah. So, giống như Lilian vừa mới giải thích cho các bạn ha, thì Adelaide nó sẽ dễ thở hơn cho các bạn một xíu. Và ví dụ như là Melbourne, Victoria, các bạn bắt buộc phải là PR hoặc là citizen thì các bạn mới được đăng ký những cái chương trình free này. Tuy nhiên đối với Adelaide thì even các bạn có, ngoài những bạn mà có PR và citizen ra thì những bạn khác cũng sẽ được apply cho cái chương trình này, bao gồm cả là subclass 491 hoặc là 189, hoặc là các bạn ví dụ như là đang partner visa đó nhưng mà các bạn chưa có cái 801 hoặc là 100, các bạn chỉ mới đang giữ cái TR thôi, thì bao gồm có 820 hoặc là 309, các bạn vẫn đủ điều kiện để tham gia vào cái chương trình này luôn nha. Và ngoài ra thì một số các subclass hoặc là các bạn đang giữ Bridging Visa A chẳng hạn, hoặc là Bridging Visa E, hoặc là các bạn mà đang giữ những cái dòng visa đầu tư như là 188 thì các bạn vẫn đủ điều kiện để tham gia vào khóa học này luôn. Yeah, thank you Lillian. No worries. Okay, that's for Adelaide, and this is the list as well. You can see it's a long list for the student who has holding a TR. This is a TR list. Yeah. If the student holding this kind of visas, they will be eligible for government funding. But there's one thing needs to be very careful. Let's take an example. For example, the student has skilled regional visa 498. It's a TR visa, right? And then the student's visa will be expired next year in February, and the student will join our course from this year, December. It means like the student will not complete the course before the expiring date. If the student will apply for another visa, the PR visa, before next year in February, the date of their visa, before their visa expiring date, and they will be under bridging visa, right? Bridging visa A before their PR visa been granted. So under bridging visa A, it is okay. They're still eligible for government funding. But if unlucky, their visa being refused, but they haven't finished their course yet, and then the student needs to pay the rest of it by themselves. Yeah, that's a little bit risk. Yeah. Yeah, it's easier for like the condition to apply for the course, but a little bit tricky is for them to if they not receive the granted visa. Yeah. Lilian vừa mới giải thích cho các bạn ha, có nghĩa là điều kiện đầu vào của những các bạn mà đang giữ visa ở South Australia Adelaide thì nó sẽ dễ hơn đối với bang Victoria. Tuy nhiên thì nó sẽ có một chút cái rủi ro cho các bạn. Ví dụ như là các bạn đang giữ Bridging Visa hoặc là các bạn đang có TR đi chẳng hạn.
thì nếu như mà các bạn đã tham gia vào khóa học, nhưng mà khóa học này sẽ được free giống như là trường đã thông báo ha, nhưng mà sau đó thì vì một lý do nào đó thì visa của các bạn không được grant thì hoặc là bị cancel, thì lúc đó cái phần phí của các bạn sẽ không có được free nữa và bạn sẽ trả cái phần còn lại. Tức là ngay tại thời điểm mà các bạn bị cancel cái visa đó đó, thì các bạn sẽ trả những cái phần phí còn lại đó cho trường, thay vì các bạn sẽ được free 100% cho cái course mà các bạn đã đăng ký ngay từ đầu. Cho nên đối với những bạn đang South Australia and delay thì nó cũng dễ khúc đầu, nhưng mà khúc sau phải make sure là visa của các bạn phải được granted nha. Yep, okay, thank you Lydia. Please go ahead for the next slide. So you can see the government funding courses in Adelaide campus. Yeah, we have like less course, compared to Melbourne. Yeah, the very popular course is Cert 3 in pathology collection as well. So this year we don't have Cert 4 in aging, Cert 4 in disability, but hopefully from next year we will have. So if any student interested in joining Cert 4 in aging support and Cert 4 in disability from next year in March or April, yeah, that's the timeline for these two courses. For other courses we have now, but it depends on whether the intake is full or not. If the intake is not full, it is okay. We can accept them anytime. Yeah. Ok. Đối với các bạn underlay thì khóa nó sẽ ít hơn so với các bạn ở Melbourne, Victoria nha. Thì hiện tại như trên cái slide mà Lillian vừa mới giới thiệu cho các bạn đó, thì đây là những cái khóa mà hiện tại các bạn underlay campus có thể apply. Thì khóa mà các bạn đăng ký nhiều nhất thì cũng giống như Melbourne thôi, đó là khóa lấy máu Cert 3 của Pathology Collection. Thì ngoài ra thì sẽ có Aging Support, và tức là khóa chăm sóc người già và chăm sóc người khuyết tật. Thì hiện tại thì tới tháng 3, tháng 4 thì sẽ bổ sung thêm khóa, thì lúc đó team của mình sẽ update lên cho các bạn luôn ha. Ngoài ra thì cũng có khóa về Cert 3 và Diploma của Early Childhood luôn, và Community Services nha. Lillian, can I ask a little bit, because before, if the student haven't finished the Cert 3 in Early Childhood and Education and Care, they can straightforward to apply for Diploma of Early Childhood and Education and Care. But now, Adelaide campus cannot do that, isn't it? They have to do step by step, finish the Cert 3 first, right? Yeah, not only Adelaide, Melbourne as well. So that's the new policy. The student must complete Cert 3 and then they can study diploma. Yeah. Trước đây thì các bạn có thể đăng ký thẳng. Ví dụ như các bạn chưa học gì về chăm sóc em bé cả, thì các bạn có thể học là các bạn chưa có đủ tự tin về tiếng Anh của mình đó, thì các bạn sẽ học Cert 3 trước, xong sau đó các bạn sẽ được free một lần nữa lên Diploma. Nhưng hiện tại theo chính sách mới thì các bạn sẽ không được giống như vậy nữa, các bạn sẽ phải step by step nha. Có nghĩa là các bạn sẽ phải học xong và phải nắm trong tay chứng chỉ 3 trước, sau đó các bạn mới được học free khóa Dip. Chứ thay vì trước đây là các bạn sẽ học thẳng vào Dip luôn. Ví dụ như có một số bạn là các bạn muốn nói là các bạn đi làm và cái chỗ làm của các bạn yêu cầu là bắt buộc phải có bằng Dip thay vì bằng Cert 3, thì các bạn muốn học thẳng luôn thì có được không? Trước đây được, nhưng bây giờ không được nha các bạn. Even là ở Melbourne hay là Adelaide thì các bạn cũng sẽ không được luôn, thì cái này nó sẽ thiệt thòi cho các bạn một xíu. Nhưng mà hy vọng là trong năm sau thì nếu như có thông tin mới từ government thì SCAI, trường và IEMC sẽ tiếp tục cập nhật cho các bạn. Yep. Please go ahead for the next one. Thank you, Chi. So it just shows some pictures of our classroom. Yeah, you can see this is like a clinic or hospital environment. This is nursing. For nursing and pathology course, you can see this is seat here with two arms, like pretend to be a patient there. So you just practice pathology collection. Yeah, and this is a nursing, like for nursing course, like they have a patient bed, lots of equipment. Yeah, so our courses are very practical. Yeah, very good.
Yeah. Lilian vừa mới chia sẻ cho các bạn đó là hiện tại ở trường là các bạn vừa học cả lý thuyết và vừa cả thực hành ha. Thì trên màn hình cũng là giới thiệu cho các bạn về cái chương trình học, ví dụ như khóa lấy máu thì cũng hướng dẫn cho các bạn là cách thức mà các bạn phải lấy máu như thế nào hoặc là xét nghiệm ra sao. Về đến khóa nursing thì các bạn cũng sẽ được thực tập giống như vậy, tức là những cái khóa học ở trường kết hợp cả thực tiễn luôn, cho nên sau này nếu như mà các bạn có ra kiếm job thì cũng sẽ dễ dàng hơn cho các bạn. Yep. Okay, yeah, I'll go to the next one. So this is the enrollment procedure. Yeah. Before you enroll, the student to do an English test. So for different campuses, we'll have different tests. For Melbourne, it is Allen test, and for Adelaide, it's ASA test. We'll send a test to the student's email address, and then student can take the test from their own computer at home. Yeah, we recommend to do the test from either computer or iPad. Please don't use mobile; it doesn't work. Yeah. Yeah, I know that because some of students use their phone, so they cannot do the test as well. Yeah. And như Lilian vừa mới chia sẻ nha, thì các bạn sẽ phải tham gia test đầu vào, và bài test tiếng Anh đầu vào thì đối với Melbourne Campus thì các bạn sẽ phải làm LON test, còn đối với Adelaide thì các bạn sẽ làm về ASA test nha. Và sau cái bài test đó thì trường sẽ interview các bạn, trường sẽ gọi và hỏi các bạn một số thông tin. Một số thông tin mình có thể chia sẻ, ví dụ như trường sẽ hỏi tên của các bạn nè, những khóa mà các bạn trước đây đã học là gì nè, và lúc đó thì trường sẽ test xem cái kỹ năng nghe và nói của các bạn thì có ổn hay không, và lúc đó trường sẽ quyết định là bạn có đủ điều kiện để tham gia vào khóa học này hay không nha. Và sau khi mà interview, nếu như mà bạn đã được pass cả English test và interview rồi thì bạn sẽ nếu mà còn thêm thông tin gì thì trường sẽ yêu cầu bạn cung cấp các thông tin đó. Còn nếu như mà thông tin của các bạn đã được đầy đủ rồi đó thì trường sẽ tiến hành gửi cho bạn một cái email, và trong email đó sẽ mention là bạn sẽ đóng phần material bao nhiêu. Thì hiện tại các khóa này thì sẽ free, mình sẽ hỏi trường về cái material cho các bạn nha, và sau cái email của payment thì các bạn sẽ nhận được một cái email về enrollment. Thì email này sẽ hướng dẫn cho các bạn cách thức nhập học như thế nào, học online hay là đến campus, và team cũng sẽ hỗ trợ cho các bạn trong suốt quá trình các bạn làm bài test, interview hoặc là payment hoặc enroll luôn nha. Lilian, I receive a lot of question from the student about the payment at the moment, because this one for free course is mean tuition fee gonna free for 100%, but they have to pay for material as well. So could you please share some information about the payment for material? Okay. For Adelaide and Melbourne, we have different fee schedule. So for Melbourne, no matter all, except nursing, except diploma for nursing, all other courses, it has two parts. One is 250 admission fee and plus 250 materials fee. That's the out-of-pocket fee the student needs to pay by themselves. But for the materials fee, when the student complete the study and receive the certificate, they can apply for the refund. We'll refund the 250 materials fee. Yeah. So by the end, they just need to pay 250. But diploma of nursing is another story. So we can, if there has some student interested, we can talk, later on, maybe case by case. And for Adelaide, it depends on the course. So we have different fee schedule. In Adelaide, the concession card works. Yeah, for example, we have the 3 course and the fee is 350. So it is the lowest fee already, so no concession card available. But for diploma, for example, early childhood, it was $500. But if the student has concession card, it can down to 350. So it depends on which course the student is applying for in Adelaide. Có nghĩa là giống như lúc nãy mình có giới thiệu cho các bạn nha, tức là toàn bộ những cái khóa này là tuition của các bạn sẽ được free 100%. Tuy nhiên các bạn sẽ đóng material cho trường, và đối với Melbourne Campus thì các bạn sẽ đóng cho tất cả các khóa là các bạn sẽ đóng 500. Sau khi mà bạn hoàn thành xong khóa học thì trường sẽ gửi lại cho các bạn 250 tiền material này,
Tuy nhiên thì nếu như các bạn nào mà đăng ký khóa nursing thì nó sẽ là một cái yêu cầu khác, cho nên nếu bạn nào học nursing thì bên mình sẽ tư vấn cho các bạn sau ha. Đối với các khóa ví dụ như chăm sóc sức khỏe này, chăm sóc em bé, chăm sóc người già, chăm sóc người khuyết tật, hoặc là even là community services cũng vậy, các bạn chỉ đóng 500 và được hoàn lại 250 sau khi hoàn thành khóa. Đối với underlay thì nó hơi khác một xíu. Underlay thì là đối với early childhood thì các bạn sẽ đóng 500 giống Melbourne. Nhưng nếu như các bạn có thẻ concession card thì các bạn chỉ đóng còn lại 350 thôi. Còn đối với những khóa khác, ví dụ là khóa lấy máu, thì hiện tại các bạn chỉ phải đóng 350, even là bạn có thẻ concession hay là không nhé. Và cũng giống như Melbourne luôn, thì nếu như bạn nào muốn đăng ký về nursing thì bên mình sẽ tư vấn riêng cho các bạn, tại vì nursing nó sẽ yêu cầu một xíu khác hơn và cái phần material của nó cũng sẽ cao hơn một xíu. Thì nếu như bạn quan tâm về khóa học này thì cứ inbox cho team IEMC nhé. Lillian, we received some of the questions from the student, and I will refer you. Yep, I received some of questions so from the student participate in the live stream. So could you please answer their question? Yeah, sure, not a problem. My pleasure. Yeah. So some of them ask like, if I just only have interim Medicaid card, can I apply for one free course in Victoria? I don't think so because this card means the student has applied for PR but not sure whether PR has been granted or not. So we will request for a green Medicare card. Yeah. Như vậy là đối với bang Victoria thì mình có thể giải thích cho các bạn là nếu như bạn đang giữ interim card, tức là cái thẻ màu xanh blue á, xanh da trời á, thì các bạn sẽ không có được đăng ký khóa free này, và các bạn phải đợi cho tới khi nào mà các bạn apply được cái thẻ màu xanh lá cây, màu green Medicare thì các bạn mới được đủ điều kiện cho khóa này. Tại vì hiện tại tuy nhiên thì vẫn có một số các bạn thì mình vẫn nhận được một số thông tin là các bạn chưa có PR, các bạn đang giữ interim card nhưng mà bạn apply ở Centrelink và đang trên đường gửi cái thẻ của bạn về, thì nếu như mà các bạn có cái số reference ở trên cái thẻ của mình á, thì bên mình vẫn có thể liên lạc với trường và trường vẫn có thể apply cho các bạn với cái thẻ interim đó nha. Nhưng với điều kiện là phải có email của bên kia, bên Centrelink nữa, là mention là cái thẻ Green Medicare của các bạn đang trên đường về nhé. The next one they asked like, I'm in Victoria and I'm holding for a temporary visa, but I have a Medicaid card. So am I eligible to study a free course in these states? In Victoria, no, because Victoria, the criteria is the student must be Australian citizen or permanent resident. So if a student holding a TR visa, no, not in Victoria, but Adelaide is okay. Yeah. Tức là các bạn ở bang Victoria đó thì bạn này có hỏi là bạn đang giữ visa tạm thời thôi, PR thôi, nhưng mà bạn có thẻ Medicare thì bạn có đủ điều kiện để mà học khóa free không? Thì Lillian vừa mới trả lời cho các bạn là đối với bang Victoria thì các bạn sẽ không được nha. Nhưng mà nếu các bạn ở Adelaide thì các bạn sẽ đủ điều kiện cho khóa này, tại vì Victoria nó hơi khó, nó bắt buộc phải là PR hoặc là citizen thì mới được. Yep, and the next question is, can I take two courses at the same time? I'll say yeah, you can, but not in one school. So if you like to study a course from our school, it is okay. If you want to take for example, another course, maybe another school. Yeah. Okay. Yep. So có nghĩa là các bạn hỏi là bạn này hỏi là bạn học 2 khóa cùng một lúc được hay không? Thì giống như Lillian có nói thôi, các bạn được học 2 khóa, nhưng mà ví dụ như các bạn học khóa này ở trường này và khóa này khóa khác ở trường khác thì nó sẽ dễ hơn. Tại vì mình cũng chia sẻ thêm là như thế này. Tại vì nếu như các bạn đăng ký ở cùng một trường thì cái lịch học có thể sẽ bị trùng. Thì nếu như các bạn học trường A là khóa chăm sóc sức khỏe, nhưng ở SCEI các bạn học về khóa
lấy mẫu thì nó sẽ dễ hơn cho các bạn và các bạn cũng dễ sắp xếp lịch học hơn. Could you please share some information about the timetable for the audience? The timetables, like Yeah. how many days for the class? Yeah. Okay. Normally for our vet courses, it will be 2 days per week. All the class, all the courses, that are 2 days per week. From 9 o'clock until around 4 in the afternoon. It is full day. So normally the class will be face to face, except for the lockdown period. The lockdown period will do online training. Otherwise, the student must attend the course from our school. I mean face to face. Yeah. Yeah. Okay. Có nghĩa là mà các bạn có thể đăng ký khóa học này và timetable thì thường sẽ là 2 ngày một tuần thôi nha các bạn, nhưng mà có lý thuyết và có cả thực hành luôn. Thì nếu như thực hành thì các bạn sẽ phải đến campus. Vừa rồi thì Lilian cũng có giới thiệu cho các bạn một số những cái thông tin về các khóa học đó. Thì trên cái phần slide của Lilian cũng có mention là ví dụ như khóa nursing hoặc là khóa lấy máu thì cũng có những cái hình ảnh tương tự, thì các bạn cũng hiểu là thực hành là các bạn phải đến trường và các bạn thực hành trực tiếp với lại các bạn khác và thầy cô luôn nha. Yep. So thank you so much for your participating in the live stream today. So before we wrap up today's live stream, so is there anything you would like to say for those of you preparing to apply for admission to to SCEI? Yes. Thank you, Cheese. Thank you for organizing the live stream today, to give us the opportunity to show our courses to all all the audience. And actually at CEI we have very good the teaching quality, and we have good learning environment. I have already showed the pictures to everyone. You can see our classroom is very practical classroom. Yeah. And our teachers and our staffs are very friendly. We would like to help the students. And more likely, for the work placement, if you're worried about work placement, it is okay. I will organize the work placement to every student. Yeah, for each course, we will organize the work placement. So you don't need to worry at all by yourself. Yeah. Như vừa rồi Lilian cũng có chia sẻ nha, có nghĩa là những cái khóa học này thì sẽ có cả thực hành. Thì nếu như mà các bạn thực hành thì các bạn có bất kỳ thắc mắc nào thì các bạn cũng có thể hỏi trường, hoặc là hỏi các bạn cùng học của các bạn, hoặc là hỏi thầy cô, các trainer của mình đó. Thì thầy cô cũng rất là thân thiện để mà giải thích cho mình trong cái quá trình mà mình học. Và khóa học thì sẽ bao gồm lý thuyết và thực hành, cho nên là nếu như mà có thực hành thì trường cũng hy vọng là các bạn sẽ tới trường thực hành những cái khóa học đó. Và nếu như mà các bạn có bất kỳ khó khăn nào thì cứ báo lại với trường, thì trường sẽ giải hết những cái thắc mắc của các bạn nha. Và hy vọng là sau cái buổi livestream ngày hôm nay thì các bạn sẽ hiểu rõ hơn về các chương trình miễn phí mà hiện tại thì SCEI đang cung cấp cho các bạn, cũng như là được funding từ government. Nếu như mà có thông tin nào thêm đối với các bang khác của hiện tại thì IEMC vẫn có hỗ trợ cho các bạn ở các bang khác luôn, không có bao gồm là chỉ có Victoria và Adelaide South Australia nha, thì bao gồm có cả New South Wales nữa, hoặc là Queensland, hoặc là Tasmania, hoặc là Northern Territory. Thì nếu như các bạn ở các bang khác các bạn quan tâm thì có những trường khác cũng apply những cái khóa free này cho các bạn luôn, nên các bạn đừng có lo lắng ha. Yeah, thank you so much for your participating in the live stream with IEMC today. So I hope that IEMC and SCEI will have live stream like today. So it's gonna be easier for the audience, for the student, so we can answer all of the questions, so that the students would like to study at SCEI, so easier for them to enroll. Yeah, thank you so much. No problem, Chi. Thank you very much for tonight's the live stream. Yeah, all good. Thank you.
Yeah, cảm ơn mọi người rất là nhiều về cái buổi livestream ngày hôm nay nha. Và hy vọng là những cái thông tin vừa rồi sẽ giúp cho các bạn hiểu rõ hơn về cái khóa học cũng như là những điều kiện đầu vào. Hy vọng là sau cái livestream này thì các bạn có thể đăng ký được những cái khóa nghề cho mình để các bạn có thể đổi job và có thể có được những cái job sau này cho các bạn và phục vụ cho cái công việc của các bạn sau này nhiều hơn ha. Nếu như các bạn có câu hỏi nào thì cứ inbox với team sẽ chuyển cho Lilian, thì Lilian hoặc là team sẽ trả lời cho các bạn sớm nhất có thể. Okay, thank you so much and hope to see you soon, yeah? Yeah, no problem. Thank you. Thank you, everyone. Thank you. Merry Christmas. Merry Christmas, Lilian. Yeah. Thank you. Bye. Bye bye.